Chào các bác nhé. Hôm nay bên máy và thiết bị em sẽ làm một cái clip để so sánh giữa hai cái máy. Một là máy ARC 200 của hãng Pune, chính hãng Pune. Hai là máy cũng cùng công suất là ARC 200E. Nhưng mà em xin phép em dán tên lại nhá. Đây, dán tên lại để đỡ động chạm với các bác bán hàng. Đấy, không là em không dìm hàng hãng nào cả nhá. Đây các bác nhìn này. Và trước tiên nhìn một cách cảm quan ở bên ngoài ấy, thì chúng ta thấy cái máy này sẽ lớn hơn một chút. Đấy, lớn hơn một chút, nhưng trọng lượng của nó thì tôi nghĩ là nó vẫn nhẹ hơn máy Pune một chút. Đấy, nhìn một cách bề ngoài thì nó được thiết kế cách tương đối là chắc chắn, phần nhựa in. Đấy, quai sách thì bằng nhựa, con Pune thì quai sách tay nắm bằng kim loại đây. Đấy, và kết cấu thì vẫn là trên có đồng hồ và nút chỉnh để chúng ta khi điều chỉnh hàn, dưới là hai cổng để kết nối để hàn. Còn đằng sau thì vẫn là khu quạt gió, công tắc nguồn và dây nguồn. Và nhìn qua một chút thì chúng ta sẽ thấy vẫn gặp ngay một cái dây nguồn đây. Chúng ta có thể so sánh giữa hai dây và thấy dây của Pune lớn hơn, và cái phích cắm thì cũng được chăm chút hơn. Phích cắm chuẩn của châu Âu là phích to và nhựa chống va đập, còn cái phích này thì nó tương đối là giống cái phích cắm nồi cơm. Và các bác thông cảm, dùng ngôn ngữ dễ hiểu. Đấy, dây nhá. Đấy, máy Pune thì đã được chăm chút từ cái dây nguồn. Đấy, đây các bác nhá. Xong tí nữa em sẽ làm tiếp đến, các bác cứ theo dõi nhá. Em sẽ tháo máy, tháo tung hai con ra. Đấy, và cần thiết em tháo con xò công suất của con máy này ra luôn để xem nó là xò công suất của hãng gì nhá. Còn Pune thì nó có hai dòng, một là xò công suất của Mỹ và hai là của Hàn Quốc. Hai dòng đấy tương đương nhau. Đấy, Hàn Quốc thì là của Manganchip và của Mỹ là của Fechi. Đấy, các bác có thể tìm hiểu hai hãng xò công suất đấy. Nó là xò công suất chính hãng, hai con đều chạy IGBT hết, nhưng mà cơ bản là cái con IGBT nó được kiểm soát chất lượng và IGBT không được kiểm soát chất lượng. Tức là hàng trôi nổi lấy đại con IGBT lắp vào đấy nó cũng ok, nhưng chất lượng của một máy hàn nó được phản ánh bằng cái xò công suất là chính. Cái con IGBT nó chất lượng thì nó sẽ làm cho cái máy của chúng ta nó khỏe hơn, bền bỉ hơn, hoạt động nó trơn tru, nó không bị nóng hay là quá công suất dẫn đến có thể cháy cái máy hàn. Và bây giờ em sẽ tháo con máy này ra trước nhá. Con Pune em để gọi bên này. Đây. Em thì là dân làm điện tử cho nên cũng khoái cái ba cái đồ tháo máy ra cho xem bên trong đó. Để các bác không phải thắc mắc tại sao lại có một cái máy nó bán nó lại rẻ tiền, đúng không? Trong khi đó các bác còn được khuyến mại cái máy to như này cơ mà. Bỗng dưng lại có một cái máy nó bán có hơn 1 triệu. Đây là cái máy này nó sẽ bán có giá một độ dao động khoảng 1 triệu 3 triệu 4 nhá. Đấy. Và dĩ nhiên là em so sánh ở trên cùng phân khúc, đấy là cái dòng hàn 200A nhá, không phải là em lấy con 200 của Pune đi so sánh với con 150 của hãng khác chẳng hạn, thì nó sẽ là rất là khập khiễng. Nên em sẽ so sánh trực tiếp hai dòng 200 luôn. Tôi cho các bác là hôm nay cho em sáng ra nó nóng lắm. Và đây sẽ là cái
bên trong máy của chúng ta. Ui, các bạn, em tháo ra em mới nhận ra một điều, đấy là khi tháo ra xong thì máy rất nhẹ. Đây, các bạn thấy nhẹ không? Đấy. Và bên trong chúng ta sẽ sử dụng đây 3 con tụ đây, và khu công suất, tản nhiệt, các linh kiện trong bo đây. Em sẽ tạm để đây nhá, mình sẽ tháo con pune này ra. Đây á, pune ARC 200 nhé các bác. Và dòng pune này thì vẫn được bảo hành 24 tháng nhé các bác. Em sẽ miễn phí ship hàng toàn quốc luôn. Các bác thắc mắc của sao lại có cái máy hàn bán lại rẻ thế, thì các bác sẽ thấy được cái chất lượng linh kiện ở bên trong như thế nào. Và đây là bên trong con pune. Đây, em để như này là các bác dễ so sánh nhá. Đấy, các bác nhìn rõ chưa? Nhìn một cách sơ qua thì chúng ta sẽ thấy là con pune này sử dụng 4 tụ nhá các bác nhé. Nhìn này, 4 tụ nhá, 4 tụ bù đầu vào này. Con này sẽ sử dụng 3 con tụ. Và nhìn cách đơn giản thì ổn. Cái tản nhiệt này các bác thấy không? Tản nhiệt của con này làm rất bé luôn này, rất bé này. Đấy, rất bé luôn. Và cái bo thì nó cũng sơ sài hơn. Hai con này, hai con tản nhiệt của hai con IGBT nó to như này cơ mà. Đây. Đấy, con này thì bé tí luôn. Đây. Đấy. Và ở đằng sau chúng ta sẽ quan sát được là con này sử dụng 2 IGBT nhá các bạn này. Con này sử dụng 2 IGBT thôi, nhưng con này sẽ sử dụng 4 IGBT nhá, 4 con sò công suất. Con này sẽ sử dụng 2 sò công suất nhá. Đây, chân của các bác có thể nhìn thấy này, một con này, 2 con này, dưới này là 4 con diode ở đầu ra nhá. Còn con này đây, chúng ta có thể nhìn thấy 4 con sò công suất. Con này tháo ra vẫn lắc lắm đó. 1, 2, 3, 4 nhá. Đấy, vẫn được sử dụng 4 con sò công suất như bình thường. Mà nhìn như là các bác có thấy cái main của con này nhỏ hơn không? Đấy, cái main của con này nhỏ hơn con này nhá. Tôi đặt bàn tay đây. Đấy, các bác nhìn nhá. Cái main của con này đã nhỏ hơn rồi. Mà nhìn vào cái chất lượng của cái đường mạch này thì mình đánh giá là nó sẽ kém hơn. Các bác nhìn đấy, những cái đường công suất nó sẽ được bớt thiếc đi, không phủ nhiều thiếc như con này. Đây các bác nhìn nhá, những cái mối hàn công suất này, có những đường công suất ở bên này rất to. Đây, nó được bù thiếc vào để nó dẫn được cái dòng lớn để nó không bị nóng. Nhưng con này thì chúng ta thấy nó rất là ít, rất là ít. Đấy. Và em còn phát hiện ra một điều nữa là trên con này không hề có dơ le bảo vệ ở đầu vào nhé. Đây, bên con này có một cái dơ le bảo vệ khi quá dòng, xảy ra hiện tượng quá dòng quá áp này, nó sẽ có một cái dơ le để bảo vệ, nó sẽ cắt. Đấy, còn con này thì không có nhá, con này đã bị cắt bớt, lược bớt cái linh kiện này đi rồi. Đấy, để tiết kiệm chi phí người ta sẽ lược bớt, và cái này nó sẽ xảy ra nếu mà máy chúng ta nó bị quá dòng quá áp thì nó sẽ không có chức năng bảo vệ nhá. Đây là ở con máy hàng trôi nổi, nếu em gọi thế cho nó dễ, nó sẽ không có cái phần bảo vệ.
Và cái điều nữa là cái biến áp của con Pune này nó sẽ lớn hơn, ta thấy đây, lớn hơn. Và em sẽ lấy cái đầu tu, vẫn là cái đầu tu vít này để làm chuẩn nhá. Em đã đây, cái đầu tu vít đây nhá. Chúng ta để so sánh này, con Pune con hàng trôi nổi này nó bé đây, nó chỉ bằng khoảng độ 1/4 của cái dây cái đầu tu vít này thôi. Các bác có thể so sánh, đây em đảo vào đây các bác có thể nhìn thấy rồi đấy. Và còn con Pune thì đây, nó vẫn được sử dụng dây đồng nhiều lõi tết lại. Đây các bác có thể nhìn thấy, nó tương đối là bằng cái này luôn, gần bằng cái đầu này luôn. Đây các bác có thể nhìn thấy đấy nhá, đấy, nó gần bằng luôn, nó chỉ thua kém một chút nữa thôi là nó có thể bằng cái đầu tu vít này rồi. Đấy, cái biến áp này nó cũng rất là quan trọng. Cái biến áp này nó sẽ chịu tải của đầu ra rất là lớn, cho nên là cái biến áp con này thì sử dụng cái dây một lõi đấy, và nó chỉ bằng khoảng độ 1/4 cái đầu này thôi. Và bây giờ em sẽ tháo một con sò công suất ở con máy này ra để xem, để chúng ta cùng xem nó là sò của hãng nào. Tại vì cái này nó sẽ không được, cái này nó không có công bố thông số, cho nên là em sẽ tháo nó ra để cho các bác xem. Còn Pune thì chắc chắn của nó em đảm bảo là, một là của Fechi của Mỹ, hai là của Hàn Quốc, hãng Mangachip. Đấy, các bác cứ tìm hiểu hai hãng đấy là sẽ biết cái nó của nước nào và nó có phẩm chất linh kiện được đảm bảo luôn. Bây giờ em sẽ tháo con này ra. Em sẽ tháo bung con này ra. Nó tháo một con sò của nó ra để chúng ta cùng xem. Đây, cái đùa chứ tầm con này em nghĩ là các bác quất cho em tầm lửa que 3 ly 2 là chắc là nó cũng đi luôn. Còn con Pune thì các bác cứ thoải mái đi, que cả bó cái 3 ly 2 được, nó cân được cả que 4 ly mà các bác cứ yên tâm sử dụng. Chân linh kiện của con này không là có phủ chống ẩm với lại chống bám bụi nhá, không hề có nhá. Và bây giờ em sẽ tháo con sò công suất của nó ra để cùng xem nhé. Cái máy điện tử này thì nó cái máy điện tử này thì cái phần công suất của nó phụ thuộc rất lớn vào cái con sò công suất của nó thôi, chứ còn này, các linh kiện khác thì nó không ảnh hưởng nhiều lắm. Cơ bản là con sò công suất và cái biến áp đầu ra ấy. Ở đây là sò của nó đây, chúng ta sẽ để nó sang một bên. Đây nhá, em vừa tháo đây ra. Đây, con sò này là không có tên nhà sản xuất, không có tên nhà sản xuất, và nó chỉ có ký hiệu của linh kiện thôi, 40N60 NPFD. Đấy, các bác có nhìn được không? Đấy, không có nhà sản xuất luôn. Đấy, thì chụp vào cái ảnh cái con sò này. Đấy, để cho vào clip để các bác quan sát, không phải bảo em điện thoại là không nhìn được này ấy nhá. Và đây là con sò không thương hiệu, các bác nhìn thấy chưa? Vậy tổng quan chúng ta sẽ đưa ra được những kết luận như nào? Trước tiên nhé, và máy này thì có cái khung xác to nhưng mà bên trong thì rỗng. Đấy, khung xác to nhưng bên trong thì rỗng, main thì bé hơn. Đây, các bác có thể nhìn thấy, so sánh giữa hai cái main của nó. Main con này bé hơn, main con này lớn hơn. Đấy, và
phần bảo vệ quá dòng quá áp thì con này không có, thì con hàng trôi nổi này không có. Đây các bác nhìn ở vị trí này, đây thấy chưa, không có. Con này sử dụng 3 tụ đấy, đây, và con này sử dụng 4 tụ, và con này sử dụng 4 IGBT, thì con này sử dụng 2 IGBT, không có thương hiệu đấy. Còn con này thì sử dụng 4 IGBT nhá, các bác nhìn nhá, đây 1 2 3 4 này đấy, và có được phủ một lớp chống ẩm luôn, và con này không có nhá. Và bên mạch thì con này sẽ không được phủ thiếc để tăng cái dẫn dòng của cái đường mạch này nhiều bằng con này đấy. Con này sẽ có thiết kế nó sẽ phủ rất nhiều thiếc lên này đấy, để tăng được cái độ dẫn điện của cái mạch này, nó sẽ hạn chế cái hiện tượng nóng máy. Và biến áp thì em vừa so sánh rồi đấy, con này sẽ lớn hơn rất nhiều con này đấy, và con này thì cái tản nhiệt của nó cũng rất là nhỏ, con này tản nhiệt lớn, đây các bác có thể nhìn thấy đấy, cùng là máy 200 nhá đấy. Còn kết luận như nào thì các bác tự đánh giá nhá, em sẽ không đưa ra kết luận ở đây đấy. Các bác theo dõi clip đấy, không các bác theo dõi rồi. Thế clip của em làm đến đây là hết nhá, cái hết phần so sánh rồi. Nếu các bác có ý kiến gì thì cứ cho em biết ở dưới comment đấy, xong rồi có gì em sẽ cải tiến ở những cái clip video sau để phục vụ các bác. Rồi xin cảm ơn, chào các bác nhá.